Bạn đã bao giờ dừng lại để quan sát một chú kiến nhỏ bé đang miệt mài bò trên vỉa hè chưa? Thật dễ dàng bỏ qua chúng phải không? Chúng ta thường nghĩ chúng chỉ là những sinh vật đơn giản, đơn độc đang trên đường tìm kiếm một mẫu thức ăn. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng, ngay dưới chân bạn, một nền văn minh nhộn nhịp, phức tạp đang phát triển thì sao? Một nền văn minh không được xây dựng bằng bê tông và thép, mà bằng đất và ý chí kiên cường. Đó chính là những thành phố ngầm đáng kinh ngạc của loài kiến, những kỳ quan kỹ thuật sánh ngang với những thành tựu vĩ đại nhất của chúng ta. Chúng là minh chứng cho những gì có thể đạt được khi vô số cá thể cùng nhau làm việc như một thể thống nhất. Đó là một thế giới phức tạp đến choáng váng, ẩn mình ngay ngoài tầm nhìn của chúng ta. Hãy nghĩ về điều đó một chút. Chúng ta xây dựng những tòa nhà chọc trời vươn tới mây, những cây cầu bạc qua những con sông rộng lớn, những thành phố thắp sáng bầu trời đêm. Tuy nhiên, thiên nhiên cũng có những kiến trúc sư bậc thầy. Kiến, sinh vật nhỏ bé này, là một trong số đó. Những thành phố của chúng không chỉ là những đường hầm ngẫu nhiên trong đất, chúng là các đô thị được quy hoạch tỉ mỉ với các phòng chuyên dụng, hệ thống thông gió, mạng lưới đường cao tốc phức tạp. Đó là một thế giới hoạt động với mức độ tổ chức và hiệu quả đáng kinh ngạc. Một vương quốc bí mật ngay dưới chân chúng ta. Quy mô sức mạnh tập thể khiến tôi kinh ngạc. Một con kiến đơn lẻ thì yếu ớt, nhưng một tổ kiến là một siêu sinh vật. Câu chuyện về thành phố kiến là câu chuyện về khéo léo, cống hiến và sức mạnh hợp tác. Việc xây dựng một thành phố kiến bắt đầu bằng một nhiệm vụ lớn lao, đào bới. Tất cả bắt đầu bằng những nỗ lực không ngừng nghỉ của những con kiến thỏ, những kỹ sư xây dựng tận tâm của tự nhiên. Chỉ sử dụng hàm mạnh mẽ của mình, chúng bắt đầu đào từng hạt đất, từng viên đất nhỏ. Đó là một quá trình chậm chạp vất vả, đòi hỏi sự kiên nhẫn và bền bỉ phi thường. Mỗi con kiến thỏ mạng một cục đất nhỏ, vận chuyển lên bề mặt và cẩn thận đặt xuống, thường tạo ra cái U quen thuộc mà chúng ta thấy là tổ kiến. Cái U này không chỉ là một động đất, đó là dấu hiệu đầu tiên của đô thị rộng lớn đang được xây dựng bên dưới, một minh chứng cho công việc không ngừng nghỉ đang diễn ra ngay dưới bề mặt. Vật liệu chúng sử dụng đơn giản đến tuyệt vời, chính đất mà chúng đào ra, trốn với nước bọt của chúng. Hỗn hợp này hoạt động như một loại xi măng tự nhiên, liên kết các hạt đất lại với nhau để tạo ra những bức tường vững chắc, ổn định cho các đường hầm và phòng của chúng. Điều này ngăn chặn sự sụp đổ và đảm bảo tính toàn vẹn cấu trúc của toàn bộ thành phố của chúng. Thiên tài thực sự nằm ở cách bố trí thành phố. Một đô thị kiến không phải là một mê cung hỗn loạn. Nó là một cấu trúc có tổ chức cao với các phòng chuyên biệt. Mọi phòng phục vụ một chức năng riêng biệt. Phòng hoang gia dành cho kiến chúa, khu vực ươm chung và ấu trùng, phòng lưu trữ thức ăn, khu vực nghĩa địa hoặc xử lý chất thải. Sự phân chia chức năng này rất quan trọng đối với hiệu quả và sự sống còn của tổ, đảm bảo mọi khía cạnh của xã hội chúng hoạt động trơn tru. Hơn nữa, những thành phố này được thiết kế với hệ thống kiểm soát khí hậu tinh vi. Mạng lưới đường hầm không phải ngẫu nhiên, nó được thiết kế để tạo điều kiện cho luồng không khí, tạo ra hệ thống thông gió tự nhiên, điều hòa nhiệt độ và độ ấm. Một số đường hầm dần lên bề mặt để hút không khí mát, trong lành, trong khi những đường hầm khác thoát khí ấm, cư và carbon dioxide. Điều này đảm bảo rằng ấu trùng mong manh có điều kiện hoàn hảo để phát triển và kho dự trữ thức ăn của tổ không bị hỏng. Đó là một hệ thống HVAC thụ động, tiết kiệm năng lượng mà bất kỳ kiến trúc sư nào cũng sẽ tự hào. Tất cả được thiết kế và xây dựng bởi những sinh vật nhỏ hơn móng tay của bạn. Đó thực sự là một thế giới của những điều kỳ diệu. Khi chúng ta nói về những thành phố kiến vĩ đại, một loài ngay lập tức hiện lên trong tâm trí. Kiến cắt lá ở châu Mỹ. Chúng không chỉ là những người xây dựng, chúng còn là những nông dân. Một tổ kiến cắt lá trưởng thành có thể chứa hàng triệu cá thể, đào hơn 40 tấn đất, tạo ra một đô thị ngầm có thể trải rộng trên một khu vực bằng một sân tennis. Quy mô tuyệt đối thật ngoạn mục. Hãy tưởng tượng sự phối hợp cần thiết, hàng triệu kiến trúc sư nhỏ bé làm việc đồng bộ. Đó là một kỳ công kỹ thuật gần như không thể hiểu được. Điều làm cho chúng độc đáo là mục đích chính, nông nghiệp. Kiến cắt lá không ăn lá mà chúng mang về. Chúng dùng lá làm chất nền để trong một loại nấm đặc biệt. Đây là nguồn thức ăn duy nhất của chúng. Tớ có hàng trăm phòng liên kết, nhiều phòng là phòng làm vườn chuyên dụng. Kiểng nhai lá thành bột, bón phân bằng chất thải, trong Nam. Chúng là những nhà làm vườn chuyên nghiệp, bên trong là một kỳ quan hậu cần. Mạng lưới đường hầm rộng lớn, một số đường hầm rộng bằng cánh tay người. Chúng là đường cao tốc cho giao thông liên tục. Kiến mạng lá tươi vào, những con khác mang chất thải và nằm chết đến phòng xử lý. Hệ thống thông gió tinh vi, ống khói điều hòa trao đổi khí, giữ cân bằng oxy và CO2 cho Nam. Nhìn thấy mô hình tò đúc nhôm là nhìn thấy nghệ thuật tự nhiên. Việc đô nhôm vào tờ bị bỏ hoang và hé lộ kết cấu.
Tác phẩm cho thấy một mê cung phòng và đường hầm, giống rắn san hô kim loại. Nó hiện thực hóa thế giới ăn dấu. Những cấu trúc này là hiện thân của hàng triệu năm tiến hóa. Thành phố Kiến Cát Lá là một đế chế nông nghiệp tự cung tự cập, được xây dựng bởi những người nông dân tận tâm của tự nhiên. Khi bạn so sánh một thành phố kiến với một thành phố của con người, những điểm tương đồng thực sự rất thú vị. Cả hai đều là những hệ thống phức tạp được thiết kế để hỗ trợ một dân số lớn. Các thành phố của chúng ta có khu dân cư, khu thương mại, khu công nghiệp, các cơ sở xử lý chất thải. Tương tự, một tổ kiến có các khu ươm chung, phòng lưu trữ thức ăn, vườn nam, bãi rác. Chúng ta xây dựng đường cao tốc, tàu điện ngầm, đường hầm để di chuyển người và hàng hóa hiệu quả. Kiến xây dựng một mạng lưới đường đi và đường hầm phức tạp để đảm bảo luồng công nhân, thức ăn, thông tin thông suốt trong toàn bộ tòa. Cứ như thế chúng ta đang nhìn vào hai giải pháp khác nhau cho cùng một vấn đề cơ bản. Làm thế nào để tổ chức một xã hội lớn? Tuy nhiên, có một sự khác biệt cơ bản trong triết lý thiết kế của chúng. Các thành phố của con người thường phát triển một cách hỗn loạn, mở rộng, được thúc đẩy bởi các lực lượng kinh tế và các quyết định cá nhân. Chúng ta mở rộng ra bên ngoài, thường là phải trả giá bằng môi trường tự nhiên. Mặt khác, một thành phố kiến là một mô hình về hiệu quả và bền vững. Nó được xây dựng từ trong ra ngoài, sử dụng vật liệu có nguồn gốc địa phương có thể phân hủy sinh học. Toàn bộ cấu trúc được thiết kế để hoạt động hài hòa với môi trường của nó, chứ không phải chống lại nó. Không có sự mở rộng đô thị, không có ô nhiễm và mỗi tài nguyên đều được tái chế. Tổ kiến là một hệ thống khép kín, một ví dụ hoàn hảo về một thành phố thực sự xanh. Việc tổ chức lao động cũng có sự tương phản rõ rệt. Trong xã hội loài người, các cá nhân chọn nghề nghiệp của mình dựa trên niềm đam mê, tài năng hoặc sự cần thiết. Trong một tổ kiến, vai trò phần lớn được xác định trước bởi tuổi tác, di truyền và nhu cầu của tờ. Mỗi con kiến thực hiện nhiệm vụ được giao của mình với sự tận tâm không ngừng nghỉ vì lợi ích chung. Điều này tạo ra một xã hội không có xung đột nội bộ và được thúc đẩy bởi một mục đích duy nhất, tập thể, sự sống còn và thịnh vượng của tờ. Thế giới của loài kiến chứa đầy những sự thật kỳ lạ đến mức nghe như khoa học viễn tưởng. Bạn có biết rằng tổng trọng lượng của tất cả kiến trên trái đất ước tính gần bằng, hoặc thậm chí lớn hơn, tổng trọng lượng của tất cả con người không? Đó là một suy nghĩ đáng kinh ngạc. Những sinh vật nhỏ bé này, với số lượng hàng nghìn tỷ, chiếm một phần lớn sinh khởi của hành tinh. Chúng đã xâm chiếm mỗi lục địa trừ Nam Cực. Một số loài kiến, như kiến hàm bầy, có hàm có thể đóng sập với tốc độ hơn 140 dặm một giờ, một trong những chuyển động nhanh nhất trong vương quốc động vật. Chúng sử dụng tốc độ đáng kinh ngạc này để làm choáng con mồi và tự đẩy mình ra khỏi nguy hiểm. Các loài kiến khác được biết là sử dụng công cụ. Ví dụ, một số sẽ sử dụng hạt cát hoặc đất để thăm thức ăn long như mật ong và mang về tổ. Chúng cũng có thể tạo thành bè sống để sống sót qua lũ lụt, liên kết cơ thể của chúng lại với nhau để tạo ra một cấu trúc nối, không thấm nước bảo vệ kiến chúa và kiến non. Ngoài những khả năng hấp dẫn này, kiến còn đóng một vai trò tích cực và thường bị bỏ qua trong môi trường. Việc đào hầm và khai quật liên tục của chúng hoạt động như một dạng thông khí đa tự nhiên, rất quan trọng đối với sức khỏe của cây trồng. Bằng cách xới đất, chúng cải thiện khả năng thoát nước và cho phép oxy tiếp cận rễ cây, giống như một nông dân cày ruộng. Quá trình này làm giàu đất và thúc đẩy các hệ sinh thái khỏe mạnh hơn. Hơn nữa, kiến là những nhân tố quan trọng trong chu trình phân hủy và phân phối chất dinh dưỡng. Chúng là những loài ăn xác thối háu ăn, dọn dẹp sàn rừng khỏi côn trùng chết, chất thải hữu cơ và các mảnh vụn khác. Bằng cách phân hủy vật liệu này và đưa nó vào tổ của chúng giúp tái chế chất dinh dưỡng trở lại đất, làm cho chúng có sẵn cho cây trồng. Chúng cũng là những loài phát tán hạt quan trọng. Nhiều loài kiến mặng hạt về tờ giàu chất dinh dưỡng của chúng, và những hạt không được ăn sẽ có một nơi hoàn hảo, được bảo vệ để nảy mầm. Thông qua các hoạt động hàng ngày của mình, kiến không chỉ xây dựng thành phố của riêng chúng đang tích cực duy trì sức khỏe và sự cân bằng của thế giới xung quanh chúng. Lần tới khi bạn nhìn thấy một con kiến, hãy gật đầu tôn trọng. Nó là một công dân của một thành phố cổ kính và kỳ diệu, mang theo những bài học mà tất cả chúng ta nên ghi nhớ.